Chào tất cả các bạn, hôm nay thì mình là Ngọc, mình đến từ đại lý Suzuki Nam Á ở Bình Dương. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một mẫu xe 5 tạ cỡ nhỏ ra vào thành phố. Nó rất là tiền gọn, với lại rất tiện lợi cho những cái hộ kinh doanh, gia đình nhỏ và lẻ. Thì hôm nay xin mời các bạn lại đây, mình có thể xem một phần tổng quát bên ngoài của chiếc xe. Thì xin mời các bạn ở đây phần đầu của xe thì mình giới thiệu các bạn, đây là có cái logo của Suzuki được mạ chrome. Các bạn có thể thấy cái logo của mạ chrome của Suzuki thì nó trước giờ rồi. Cái dòng xe từ trước giờ, từ Carry-Trust, Carry-Ro rồi Super Carry từ trước, thì cái logo mà Suzuki trước giờ nó vẫn đặt ở đây và được thiết kế rất là bắt mắt. Còn ở đây cái cụm đầu đèn trước, đèn pha siêu sáng của Suzuki thì Suzuki nó được lắp ráp trước giờ thì cụm đèn pha siêu sáng rồi cũng như cái đèn xi nhan ở đây được thiết kế đặt phía trước xe, nhìn rất là bắt mắt và nhìn rất là tiện lợi. Rồi, ok, mình có thể giới thiệu cái nội thất ở bên trong của nó cho các bạn xem. Ở đây thì giờ khóa cửa vẫn đang xài móc khóa như này, và chỉnh gương. Thì một chiếc xe cỡ nhỏ nhưng mà cho tới nay 2019 rồi mà vẫn đang xài là của xe Suzuki này vẫn đang xài là gương chỉnh bằng tay, kính chỉnh bằng tay ha. Gương cũng chỉnh bằng tay luôn ha, chỉnh vào trong ra ngoài ha. Thì đó là gương chỉnh. Ở đây thì trên màn hình táp lô thì nó gồm có những cái như này, là đây là báo hiển thị cái xăng của mình. Đấy, xe Suzuki thì chạy xăng, và báo ở đây là nhiệt độ áp suất. Còn ở đây là đồng hồ đo cái thời gian đồng hồ đo cái quãng đường mình đi, cũng như là đồng hồ đo tốc độ đó. Ở đây thì mình có cái quạt gió được điều hòa, lấy gió trong lấy gió ngoài, thì cũng như là đồng hồ cũng như là chỉnh quạt gió. Ở đây mình có hộp đựng đồ cũng khá là tiện lợi chứ. Cái radio cũng như mồi thuốc thì ở đây. Còn hộp số thì Suzuki đang sử dụng hộp số, đó là hộp số 5 cấp, 5 tiến một lùi, cũng như rất là giống như những cái dòng xe mà cỡ nhỏ khác đó. Đây thì ở hai bên nó còn thêm một cái loa thì đặt ở nằm hai bên cánh cửa, nghe dàn âm thanh của cái radio rất là tốt, cũng như là kia. Ở đây xin giới thiệu quý vị các bạn, đây là cái chiếc xi của cái xe Suzuki này, Suzuki 500 kg. Chiếc xi được nhập khẩu nguyên chiếc, được nhập khẩu về thì lắp ráp tại Việt Nam. Thì chiếc xi rất là cứng, nhìn rất là cứng cáp, bên ngoài với cũng như bên trong rất là cứng. Ở đây mình xin giới thiệu các bạn về cái phần thùng xe. Thùng xe thì vách ngoài thì được thiết kế inox dập sóng, nhìn rất là chắc chắn cũng như là cứng cáp đó. Còn vách trong, thùng này mình đóng 3 vách luôn. Thùng này bên mình thì đại lý bên mình đóng 3 vách. Ở đây các bạn có thể lại cần góc để coi được cái thiết kế của cái thùng xe. Các bạn coi thiết kế của cái thùng xe. Đây, các bạn có thể lại đây cận cảnh để coi cái thùng xe luôn. Thùng xe thì được thiết kế cũng như các thùng xe khác thôi. Sàn thì cũng là sàn sắt. Rồi ở trong thì gồm có tôn kẽm, ở trong tôn kẽm, còn vách trước khung xương với lớp mút. Còn ở đây có cái đèn thùng để tiện lợi cho lúc mà mình bỏ hàng lên xuống. Đấy. Với kích thước của cái thùng xe Carry-Trust này á, thì được thiết kế cái thùng với cái chiều dài như là 1m840, chiều cao là 1m, chiều rộng của nó là 1m3 và chiều cao của nó là 1m20. Thì nó cũng dễ dàng, với lại kích thước này thì dễ dàng đi vào đường thành phố, cũng như là vận chuyển hàng với các hộ gia đình cá thể rất là nhỏ lẻ. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem qua clip của mình giới thiệu với chiếc xe Carry-Trust này, và mọi thông tin xin liên hệ với số điện thoại hotline 0977 526 505 để thông tin chi tiết, cũng như là vấn đề về thùng bọng, cũng như là kích thước, hoặc là với cái thùng khác nhau đa dạng, mình có thể đóng thùng kín, thùng lửng, thùng mui bạt thì xin liên hệ với mình sẽ tư vấn cho các bạn. Xin cảm ơn các bạn.